trực tuyến của trường tiểu học Đoàn Thị Điểm do cô Nguyễn Thị Vân Anh giảng dạy. Và bây giờ, cô mời các bạn chúng ta cùng đi vào nội dung của bài học ngày hôm nay nhé! Cô mời các bạn chúng ta cùng quan sát bức tranh sau đây. Trong bức tranh của cô đang nói về một chú chim. Và chú chim này có tên gọi là chim chích bông. Đặc biệt loài chim này thường rất hay bắt sâu. Đó là một chú chim siêng năng và chăm chỉ đúng không nào các bạn? Và hôm nay cô sẽ dạy cho các bạn một bài hát nói về đức tính siêng năng chăm chỉ của chú chim này. Đó là bài Chim chích bông, nhạc Văn Dung, lời thơ Nguyễn Viết Bình. Và bây giờ cô mời các bạn chúng ta cùng lắng nghe giai điệu và lời bài hát này nhé. Vừa lắng nghe giai điệu và bài hát Chim chích bông, nhạc Văn Dung, lời thơ Nguyễn Viết Bình. Bây giờ cô mời các bạn chúng ta cùng luyện thanh để khởi động giọng nhé. Cô sẽ luyện thanh và bắt nhịp các bạn sẽ cùng vào luyện thanh với cô nhé. Các bạn chú ý. Cô cảm ơn các bạn. Và bây giờ, cô và các bạn chúng ta cùng đọc lời ca của bài hát Chim chích bông nhé. Chim chích bông, bé tẹo teo, rất hay trèo, từ cành na, ra cành bưởi, sang bụi chuối, em vẫy gọi, chích bông ơi. Luống rau xanh, sâu đang phá, chim xuống nhé, có thích không? Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn mồm thích thích thích, thích thích thích. Và bây giờ cô mời các bạn chúng ta vào học hát bài Chim chích bông. Ở bài hát này cô sẽ chia làm 7 câu hát. Trước tiên chúng ta sẽ học hát câu 1. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu. Chim chích bông bé tẹo teo. Cô bắt nhịp và các bạn sẽ vào hát cùng cô nhé. Chim chích bông hai bạn. Chim chích bông bé tẹo teo. Các bạn lặp lại lần hai cho cô. Hai bạn. Chim chích bông bé tẹo teo. Chúng ta chuyển sang học hát câu 2 tiếp theo. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của câu hát 2. Trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối. Ở câu hát 2 này, các bạn lưu ý chúng ta sẽ hát luyến chữ bưởi. Bây giờ các bạn chú ý lắng nghe cô hát lại lần 2. Rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối. Cô bắt nhịp các bạn sẽ vào hát cùng cô nhé. Rất hay trèo hai bạn. Rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối. Các bạn lặp lại lần hai. Hai bạn. Rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối.
Chúng ta chuyển sang học câu 3. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của câu hát 3. Ở câu hát 3 này chúng ta cũng sẽ hát luyến ở chữ ơi. Bây giờ các bạn chú ý lắng nghe cô hát giai điệu lời ca của cô 3 nhé. Em vẫy gọi chích bông ơi, chích bông ơi. Các bạn lưu ý chữ ơi hát luyến nhé. Cô bắt nhịp và các bạn sẽ hát cùng cô. Em vẫy gọi hai bạn. Em vẫy gọi chích bông ơi. À, bây giờ chúng ta sẽ hát nối ba câu đầu. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của ba câu đầu nhé. Cô bắt nhịp và các bạn sẽ vào hát cùng cô nhé. Chim chích bông hai bạn. Chim chích bông bé tẹo tẹo rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối. Em vẫy gọi chích bông ơi. Chúng ta vừa học ba câu đầu của bài hát Chim chích bông. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang học hát câu 4. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của câu hát 4. Luống rau xanh sâu đang pha. Cô bắt nhịp các bạn sẽ vào hát cùng cô nhé. Luống rau xanh hai bạn. Luống rau xanh sâu đang pha. Chúng ta chuyển sang học hát câu số 5. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của câu số 5. Chim xuống nghe có thích không? Chim xuống nghe hai bạn. Chim xuống nghe có thích không? Các bạn lặp lại lần 2. Chim xuống nghe hai bạn. Chim xuống nghe có thích không? Bây giờ chúng ta sẽ hát nối câu 4 và câu 5. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của câu 4 và câu 5. Luống rau xanh hai bạn. Luống rau xanh sâu đang pha. Chim xuống nghe có thích không? Chúng ta chuyển sang học hát câu số 6. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của câu hát 6. Chú chích bông liền xà xuống bắt sau cùng. Ở câu hát 6 này chúng ta sẽ hát thấp hai chữ liền xà. Các bạn lưu ý nhé. Các bạn nghe lại giai điệu này. À, bây giờ cô bắt nhịp các bạn sẽ vào hát cùng cô nhé. Chú chích bông hai bạn. Chú chích bông liền xà xuống bắt sau cùng. Chúng ta chuyển sang học hát câu số 7. Ở câu số 7 này các bạn cũng hát thấp cho cô kia chữ mồm. Các bạn lưu ý lắng nghe giai điệu của câu số 7. Và luôn mồm thích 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 hai bạn. Và luôn mồm thích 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 thích. À, bây giờ chúng ta sẽ hát nối câu 6 và câu 7 lại với nhau nhé. Các bạn chú ý lắng nghe giai điệu của câu 6 và câu 7 nối lại với nhau nhé. Chú chích bông liền xà xuống bắt sau cùng. Và luôn mồm thích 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 thích. Chú chích bông hai bạn. Chú chích bông liền xà xuống bắt sau cùng. Và luôn mồm thích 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 thích. Các bạn vừa được học hát từng câu trong bài Chim chích bông. Và bây giờ cô cho các bạn sẽ hát theo nhạc. Các bạn lưu ý chúng ta sẽ hát đúng giai điệu và hát đúng chỗ luyến của bài hát nhé. Nào, cô mời các bạn.
Để bài hát thêm sinh động hơn, cô sẽ hướng dẫn các bạn hát kết hợp vỗ tay theo phách. Các bạn lưu ý, những chỗ mà được cô đánh dấu tích chéo, các bạn sẽ vỗ tay vào chỗ đấy nhé. Bây giờ các bạn chú ý lắng nghe cô sẽ làm mẫu ha. Chim chích bông bé tẹo tẹo rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối em vẫy gọi chích bông ơi. Được không nào? À, vậy thì bây giờ cô sẽ bắt nhịp và các bạn sẽ hát cùng cô kết hợp vỗ tay theo phách nhé. Chim chích bông hai bạn. Chim chích bông bé tẹo tẹo rất hay trèo từ cành na ra cành bưởi sang bụi chuối em vẫy gọi chích bông ơi. Luống rau xanh dâu đang pha chim xuống nghe có thích không, chú chích bông liền xà xuống bắt sâu cùng và luôn mồm thích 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 thích. À, bây giờ cô sẽ cho các bạn hát theo nhạc và kết hợp vỗ tay theo phách nhé. Các bạn chú ý nhé các bạn. Các bạn vừa được hát theo nhạc kết hợp vỗ tay theo phách. Sau khi học xong bài hát Chim chích bông, các bạn có biết lời bài hát muốn nhắn nhủ chúng ta điều gì không? À, bài hát Chim chích bông muốn nhắn nhủ chúng ta phải siêng năng, chăm chỉ, học giỏi để sau này làm chủ nhân tương lai của đất nước. Và bài hát còn giáo dục chúng ta cần phải bảo vệ môi trường, không được săn bắt các loài chim để những loài chim sống môi trường trong lành và có ích giống như chú chim bắt sâu này nhé các bạn. Và bây giờ cô và các bạn chúng ta sẽ cùng hát lại một lần của bài hát Chim chích bông nhé. Nào, cô mời các bạn. Các bạn thân mến, các bạn vừa được học hát bài Chim chích bông, nhạc Văn Dung, lời thơ Nguyễn Viết Bình. Các bạn nhớ học thuộc giai điệu và lời ca của bài hát Chim chích bông nhé và nhớ kết hợp hát vỗ đệm theo phách nhé các bạn. Và các bạn sẽ tìm một vài động tác múa phụ họa cho bài hát này nhé. Thời lượng học hát của cô trò chúng ta cũng đã kết thúc rồi. Cô chúc các bạn chăm ngoan học giỏi hát hay nhé. Cô chào các bạn.